Anh nhá.
Mình xin lỗi mọi người vì không thể nào quay trực tiếp được nha. Tại vì lúc nãy là mình hơi muộn một tí nên mình không quay trực tiếp được. Với cả cũng xin lỗi mọi người là mình không đến Hồ Gươm quay được. Tại vì lúc mà trời tạnh mưa thì lúc đấy cũng đã muộn rồi và mình không thể nào ra kịp được. Ok, đó là video của chúng ta ngày hôm nay. Nếu như mọi người thích video này đừng quên like, đăng ký và chia sẻ với bạn bè nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video sau. Bye bye.